Xung đột Đông Âu vẫn chứng kiến nhiều diễn biến kịch tính. Tình báo Ukraine ám chỉ khả năng xảy ra chuỗi tấn công ở nước Nga. Ukraine nói liên minh xe tăng phương Tây gửi 120 tới 140 chiếc trong làn sóng đầu tiên. Nga tuyên bố kiểm soát ngôi làng cách Bakhmut chỉ 5 km. Tuy nhiên, Ukraine nói đẩy lùi quân Nga giữ vững tuyến tiếp tế quan trọng ở thành trì này. Ở diễn biến khác, Anh nói cung cấp chiến đấu cơ cho Ukraine là điều phi thực tế. Điện Kremlin chỉ trích sự hung hăng của các nước Baltic và Ba Lan. Trung Quốc phản đối Tổng thống tân cử Cộng hòa Séc điện đàm với bà Thái Anh Văn. Trung Quốc phản ứng gì khi Mỹ dừng cấp phép bán công nghệ cho Huawei? Pháp tiếp tục chứng kiến đình công trên toàn quốc. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức nổi bật liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng nhiều diễn biến mới trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Ông Kirill Budanov, người đứng đầu Tổng cục Tình báo Bộ Quốc phòng Ukraine, ngày 31 tháng 1 cảnh báo rằng Nga sẽ tiếp tục gặp các vấn đề cho đến khi nước này rút quân và khôi phục toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine. Trong một cuộc phỏng vấn với tờ Washington Post, vị quan chức nói thêm, Kiev hiện có người gài chất nổ trên lãnh thổ Nga, đồng thời ám chỉ về khả năng xảy ra một chuỗi tấn công ở nước này trong thời gian tới. Khi được hỏi về sự can dự của ông ấy trong các cuộc tấn công hồi năm ngoái vào cầu Crimea và các căn cứ không quân của Nga, ông Budanov đã không nhận lực lượng đặc biệt của ông đứng sau vụ việc. Tuy nhiên, ông cảnh báo sẽ có nhiều cuộc tấn công kiểu đó. Điều này đã phá vỡ ảo tưởng về sự an toàn của họ. Có đặc vụ gài chất nổ, có máy bay không người lái, luôn sẽ có những vấn đề bên trong nước Nga cho đến khi sự toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine được khôi phục. Ông nói, ông cũng đưa ra lời cảnh báo tới Điện Kremlin, nói rằng Kiev đã tuyển dụng những cộng tác viên người Nga, đó là những người rất dễ làm việc cùng và là những người mà Kiev tích cực hỗ trợ. Ông Budanov tiếp tục nhấn mạnh rằng Ukraine phải làm mọi thứ để đảm bảo rằng Crimea sẽ trở về với Ukraine vào mùa hè này. Ông cũng bác bỏ khả năng Moscow có thể sử dụng vũ khí hạt nhân nếu quân đội Kiev tiếp cận bán đảo. Tuy nhiên, theo đài RT, Moscow khẳng định Crimea là một phần của Nga và sẽ đáp trả bất kỳ mối đe dọa nào đối với lãnh thổ của họ bằng vũ khí mạnh hơn. Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba ngày 31 tháng 2 cho biết, nước này sẽ nhận khoảng 120 đến 140 xe tăng trong làn sóng bàn giao đầu tiên đến từ Liên minh 12 nước đối tác. Kiev vào tháng này đã được nhiều cường quốc phương Tây cam kết ủng hộ xe tăng chiến đấu chủ lực, trong khi Nga cố gắng tiến công ở miền đông Ukraine. Ngoại trưởng Kuleba nói trong một cuộc họp báo trực tuyến, Liên minh xe tăng hiện giờ có 12 thành viên. Tôi nhận thấy rằng, trong đợt chuyển giao đầu tiên, lực lượng vũ trang Ukraine sẽ nhận được 120 đến 140 xe tăng do phương Tây chế tạo. Ngoại trưởng Kuleba cho biết, Kiev đang làm việc hậu trường để thuyết phục thêm nhiều nước cung cấp xe tăng, ở thời điểm mà các quan chức Ukraine nói là rất quan trọng đối với toàn bộ xung đột. Chúng tôi đang nỗ lực để gia tăng số thành viên của Liên minh xe tăng, cũng như gia tăng số lượng xe tăng được đóng góp, ông Kuleba phát biểu. Reuters và nhiều hãng tin phương Tây cho biết Kiev đang lên kế hoạch phản công lớn, quyết giành lại các vùng lãnh thổ ở miền Nam và miền Đông. Tuy nhiên, Mỹ được cho là đã khuyên Kiev hoãn lại kế hoạch của mình, cho đến khi họ nhận được vũ khí hiện đại của phương Tây và đảm bảo có thể sử dụng chúng một cách linh hoạt hiệu quả. Ukraine cũng vô cùng lo ngại khả năng Nga sẽ mở các mũi tiến công mới trong vài tháng hoặc thậm chí là vài tuần sắp tới. Nga ngày 31 tháng 1 khẳng định quân đội nước này đã kiểm soát ngôi làng Blahodar ở ngay phía bắc Bakhmut, nơi giao tranh ác liệt nhất hiện nay thuộc Donetsk, phía đông Ukraine. Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Trung tướng Igor Konashenkov cho biết, ngôi làng cách Bakhmut 5 km về phía bắc đã được Nga giải phóng sau khi bộ binh tấn công mạnh mẽ với sự yểm trợ của không quân. Trước đó, tổ chức vũ trang Wagner Group mà Mỹ xem là tổ chức tội phạm xuyên quốc gia vào ngày 28 tháng 1 đã thông báo kiểm soát làng Blahodar. Tuy nhiên, phía Kiev khẳng định đã chặn đứng một cuộc tấn công lớn nhằm vào làng. Hiện chưa thể kiểm chứng các báo cáo về cục diện ở xung quanh Bakhmut. Địa phương này được gọi là tử địa, chứng kiến cuộc đấu tranh làm bào mòn nhân lực và vật lực của các bên trong nhiều tháng này. Ở phía ngược lại, theo Sky News đưa tin, Ukraine hôm 31 tháng 1 tuyên bố lực lượng của nước này đã đẩy lùi các cuộc tấn công của Nga trên một con đường gần thị trấn phía đông Bakhmut.
ngăn Moscow giành quyền kiểm soát một tuyến tiếp tế quan trọng của Ukraine. Cụ thể, phát ngôn viên của quân đội Ukraine Serhiy Cherevity cho biết, lực lượng Nga đã thất bại khi cố gắng kiểm soát con đường dẫn từ thị trấn Chasiv Yar đến Bakhmut. Quân đội Nga đã không thể cắt đứt tuyến đường tiếp viện cho lực lượng vũ trang Ukraine. Do đó, quân đội Kiev ở Bakhmut vẫn được cung cấp mọi thứ cần thiết, ông Cherevity nói. Ông Cherevity nói thêm rằng Bakhmut vẫn là một trong những tâm điểm tấn công của Nga, bao gồm các cuộc tấn công bằng pháo binh và bộ binh. Hiện các báo cáo của hai bên về xung đột chưa thể kiểm chứng. Theo TASS đưa tin, phát biểu tại cuộc họp báo sau cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry vào hôm 31 tháng 1, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng NATO đã tham gia vào một cuộc chiến hỗn hợp chống lại Nga trong một thời gian dài. Ai cũng hiểu, các nước phương Tây đang cố gắng biện minh cho hành động bơm vũ khí cho Ukraine, kể cả những phát ngôn cho rằng cung cấp vũ khí là con đường dẫn đến hòa bình. Có thể thấy rằng NATO đang tham gia vào một cuộc chiến hỗn hợp chống lại Nga, và quá trình này đã diễn ra trong một thời gian khá dài. Ông Lavrov nói, Ngoại trưởng Nga cũng lưu ý rằng Moscow đang thực hiện các biện pháp cần thiết để ngăn chặn các nỗ lực nhằm biến Ukraine thành mối đe dọa nghiêm trọng đối với an ninh của Nga. Tất nhiên là Nga vẫn theo dõi sát sao các cuộc thảo luận của phương Tây trong việc tiếp tục bơm khí tài quân sự đến Ukraine, trong đó có cả vũ khí tấn công. Và chúng tôi không chỉ đơn thuần chỉ quan sát, mà còn thực hiện các biện pháp cần thiết để ngăn chặn những nỗ lực biến Ukraine thành một mối đe dọa thậm chí còn nghiêm trọng hơn đối với an ninh của Nga. Hơn thế, Moscow cũng sẽ ngăn chặn chế độ Kiev thắng thế trong chính sách phân biệt đối xử đối với tất cả những công dân Ukraine, những người cố gắng kết nối với truyền thống và lịch sử của nước Nga, văn hóa Nga và tiếng Nga, ông Lavrov nói. Ông Lavrov đồng thời nhấn mạnh rằng Nga đang theo dõi các kế hoạch của phương Tây và các lực lượng vũ trang Moscow đang thực hiện mọi biện pháp cần thiết để ngăn chặn quá trình này trở thành hiện thực. Theo đài CNN đưa tin, Vương quốc Anh hôm 31 tháng 1 cho rằng việc cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine là điều không thực tế. Bình luận được đưa ra trong bối cảnh giới chức Ukraine tiếp tục thúc giục các đồng minh phương Tây tăng cường viện trợ quân sự đến Kiev. Cụ thể, phát ngôn viên của phố Downing trong bài phát biểu trước báo giới nói rằng các máy bay chiến đấu có kết cấu cực kỳ tinh vi và cần hàng tháng trời để học cách điều khiển. Do đó, Lisbon tin rằng việc gửi những khí tay này đến Ukraine là không thực tế. Bên cạnh đó, vị phát ngôn viên còn cho biết Vương quốc Anh cam kết tiếp tục thảo luận với các đồng minh của mình về cách tiếp cận đúng đắn trong việc hỗ trợ Ukraine. Trước đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hôm 30 tháng 1 cho biết Paris chưa nhận được bất kỳ yêu cầu nào từ Ukraine về việc gửi máy bay chiến đấu, nhưng về nguyên tắc không có gì vượt quá giới hạn. Ngược lại, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đáp không khi được phóng viên hỏi về việc liệu Washington sẽ cung cấp F-16 cho Ukraine hay không. Về phía Berlin, trong một cuộc phỏng vấn với tờ báo Đức Süddeutsche Zeitung hôm thứ Sáu tuần trước, tân Bộ trưởng Quốc phòng nước này, ông Pistorius, cũng đã loại trừ khả năng gửi máy bay chiến đấu từ Ukraine. Điều này không thể xảy ra, ông Pistorius nói. Nga ngày 31 tháng 1 cho rằng việc Tổng thống Litva kêu gọi cung cấp tiêm kích cho Ukraine đã nhấn mạnh lập trường vô cùng hung hăng của các nước Baltic cùng với Ba Lan. Điện Kremlin đề nghị các cường quốc châu Âu nên có hành động phản ứng để kiềm chế, cân bằng lại những quan điểm hiếu chiến. Theo Reuters, bình luận được Điện Kremlin đưa ra sau khi Tổng thống Litva, ông Gitanas Nausėda, ngày 30 tháng 1 kêu gọi NATO nên ngừng vạch ra những làn ranh đỏ và hãy cung cấp cho Ukraine mọi thứ cần thiết để đẩy lùi quân Nga, bao gồm tiêm kích và tên lửa tầm xa. Ngày 31 tháng 1, khi được hỏi về những phát ngôn của ông Nausėda, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết, nói chung, chúng tôi đã nhìn thấy quan điểm vô cùng hung hăng từ nhiều quan chức các nước Baltic và Ba Lan. Rõ ràng, họ sẵn sàng làm mọi thứ để kích động đối đầu, không cần quan tâm đến hậu quả. Ông Peskov nói thêm, dĩ nhiên thật đáng buồn khi nhìn thấy các cường quốc châu Âu, những người thúc đẩy mọi tiến trình của châu lục lại không thể đóng vai trò cân bằng ở hiện tại. Theo Reuters, những quan điểm của Tổng thống Litva nêu ra sau khi Đức, Anh, Mỹ công bố cung cấp xe tăng chủ lực cho Ukraine, một động thái khiến Nga tức giận và cảnh báo có nguy cơ xung đột leo thang. Các nước Baltic gồm Litva, Latvia và Estonia đều từng nằm dưới sự điều hành của Moscow trước khi tuyên bố độc lập, vào thời điểm Liên Xô tan rã vào năm 1991. Ba Lan và các quốc gia Baltic với vị trí địa lý ngay sát Ukraine đã mạnh mẽ ủng hộ Kiev. Họ ủng hộ lập luận của Ukraine rằng nước này cần thêm vũ khí tiên tiến của phương Tây để chống lại các đợt tấn công mới của Nga.
Trung Quốc ngày 31 tháng 1 chỉ trích cuộc điện đàm giữa Tổng thống tân cử của Cộng hòa Séc ông Petr Pavel với lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn. Bắc Kinh cho rằng ông Pavel đã phớt lờ những lời khuyên của Trung Quốc. Ngày 30 tháng 1, ông Pavel đã nhận điện thoại chúc mừng của bà Thái Anh Văn, dù Praha và Đài Bắc không có quan hệ chính thức. Về việc này, phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho rằng Tổng thống tân cử Pavel đã phớt lờ những nỗ lực của Trung Quốc để thuyết phục ông ấy ngừng thực hiện những hành vi vượt qua lằn ranh đỏ của Bắc Kinh. Tuy nhiên, ông ấy đã khăng khăng làm như vậy, can thiệp nghiêm trọng vào công việc nội bộ của Trung Quốc. Chúng tôi bày tỏ sự bất bình sâu sắc và kịch liệt phản đối. Theo Reuters, Bắc Kinh xem mọi trao đổi chính thức với Đài Loan là vi phạm chủ quyền của Trung Quốc. Bắc Kinh thường xuyên chỉ trích những nhà lập pháp nước ngoài đến thăm hòn đảo. Tuy nhiên, cuộc điện đàm giữa nguyên thủ nước ngoài với bà Thái Anh Văn còn bị xem là vấn đề nghiêm trọng hơn. Phát ngôn viên Mao Ninh mới đây cho biết, trước khi được bầu làm tổng thống, ông Pavel đã công khai khẳng định sẽ tôn trọng nguyên tắc một Trung Quốc, nhưng giờ đây là hành động trái ngược. Theo Reuters, trong cuộc điện đàm dài khoảng 15 phút vào ngày 30 tháng 1, bà Thái và ông Pavel, một cựu chỉ huy NATO, đã thảo luận về giá trị của tự do, dân chủ và nhân quyền. Ông Pavel bày tỏ hy vọng được gặp trực tiếp bà Thái trong tương lai. Hầu hết các quốc gia tránh công khai tương tác cấp cao với Đài Loan và nhà lãnh đạo của hòn đảo vì họ muốn giữ mối quan hệ với nền kinh tế lớn thứ nhì thế giới. Bắc Kinh xem Đài Loan là một phần của Trung Quốc và yêu cầu nước khác công nhận tuyên bố chủ quyền của Trung Quốc. Ngược lại, chính quyền dân cử ở Đài Bắc phản đối điều này. Năm 2016, ông Donald Trump không lâu sau khi đắc cử Tổng thống Mỹ đã trò chuyện qua điện thoại với bà Thái Anh Văn, khiến Trung Quốc phản đối gay gắt. Vừa qua, bà Thái bày tỏ hy vọng dưới sự lãnh đạo của ông Pavel trong thời gian tới, Cộng hòa Séc sẽ duy trì hợp tác với Đài Loan để thúc đẩy mối quan hệ đối tác bền chặt. Tương tác song phương giữa Đài Loan và Cộng hòa Séc là gần gũi và tốt đẹp. Văn phòng của bà Thái tóm tắt về nội dung của cuộc điện đàm. Ông Pavel, cựu tướng lục quân và là cựu chỉ huy cấp cao của NATO, đã chiến thắng bầu cử Tổng thống Cộng hòa Séc vào hôm 28 tháng 1. Ông sẽ nhậm chức vào đầu tháng 3, thay cho Tổng thống Miloš Zeman, người có quan hệ tốt đẹp với Bắc Kinh. Đài NHK đưa tin, Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin đã có cuộc gặp với người đồng cấp Hàn Quốc Lee Jong-suk tại Seoul hôm 31 tháng 1. Theo đó, chỉ huy quân đội của hai nước đồng minh đã nhất trí tổ chức các cuộc đàm phán ba bên với Nhật Bản nhằm tạo môi trường chia sẻ nhanh chóng dữ liệu cảnh báo tên lửa của Triều Tiên. Theo báo cáo tại cuộc họp ngắn sau hội đàm, chỉ huy quân đội của hai nước đã lên án mạnh mẽ các vụ phóng tên lửa đạn đạo liên tục của Bình Nhưỡng, đồng thời tái khẳng định các biện pháp tăng cường răn đe mở rộng, trong đó Washington cam kết bảo vệ các đồng minh của mình bằng vũ khí hạt nhân và các khí tài khác của Mỹ. Bên cạnh đó, hai bên có nhất trí tiến hành các cuộc tập trận mô phỏng chung vào tháng 2 tới đây, dựa trên kịch bản giả định là đối phó với các đe dọa hạt nhân từ Bình Nhưỡng. Song song với đó là các cam kết mở rộng quy mô các cuộc tập trận quân sự chung giữa hai nước. Không dừng lại ở đó, Bộ trưởng Quốc phòng của Mỹ và Hàn Quốc cũng đồng ý tổ chức các cuộc đàm phán ba bên với Nhật Bản trong thời gian sớm nhất có thể, nhằm thảo luận về vấn đề hợp tác an ninh giữa các quốc gia. Chia sẻ trước báo giới, ông Austin nhấn mạnh rằng Mỹ đảm bảo các cam kết bảo vệ Hàn Quốc và sự hợp tác ba bên sẽ có vai trò tăng cường tất cả các khía cạnh an ninh của cả Mỹ, Nhật và Hàn Quốc. Phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh hôm 31 tháng 1 bày tỏ quan ngại sâu sắc liên quan một báo cáo nói rằng Mỹ ngừng cấp phép cho các doanh nghiệp nước này xuất khẩu công nghệ cho ông lớn Huawei của Trung Quốc. Theo các nguồn tin thân cận của Reuters, quan chức Mỹ đang soạn thảo một chính sách mới để cấm cửa hoàn toàn Huawei thay vì chỉ cấm vận một phần như trước. Lệnh cấm mới quy định các doanh nghiệp Mỹ không thể bán thiết bị 4G, Wi-Fi 6 và 7, trí tuệ nhân tạo, điện toán đám mây hiệu suất cao và dịch vụ đám mây cho phía Huawei. Phát ngôn viên Mao Ninh cho biết, Trung Quốc phản đối Mỹ ngày càng lạm dụng cái cớ bảo vệ an ninh quốc gia để gây ép vô lý cho các doanh nghiệp Trung Quốc. Tại Mỹ, một phát ngôn viên Bộ Thương mại ở Washington cho biết các quan chức đang tiếp tục xem xét chính sách và quy định của chúng tôi, nhưng từ chối chia sẻ thông tin. Huawei và hãng bán dẫn Qualcomm của Mỹ chưa đưa ra bình luận. Các kênh truyền thông như Bloomberg và Financial Times cũng đã đăng tải thông tin về biện pháp cấm cửa Huawei mà Washington có thể sắp công bố. Giới chức Mỹ năm 2019 đã ghi tên Huawei vào danh sách đen thương mại, hạn chế hầu hết các nhà cung cấp Hoa Kỳ bán sản phẩm và công nghệ với tập đoàn khổng lồ của Trung Quốc, trừ khi có giấy phép đặc biệt. Trung Quốc ngày 31 tháng 1 phản đối điều mà họ gọi là quy định hạn chế nhập cảnh mang tính phân biệt đối xử mà nhiều nước đã áp dụng với hành khách đến từ Trung Quốc. Bà Mao Ninh, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc khẳng định, từ khi Trung Quốc điều chỉnh chính sách COVID-19, một số ít quốc gia đã áp đặt biện pháp hạn chế nhập cảnh phản khoa học đối với hành khách từ Trung Quốc. Đáng buồn thay,
một vài nước vẫn khăng khăng duy trì biện pháp phân biệt đối xử này. Trung Quốc kịch liệt phản đối điều đó và có lý do để đưa ra những phản ứng đáp lại phù hợp. Theo Reuters, phát ngôn của bà Mao đưa ra trong lúc Thủ tướng Hàn Quốc ngày 31 tháng 1 gợi ý rằng biện pháp hạn chế đối với khách từ Trung Quốc có thể bãi bỏ sớm hơn kế hoạch ban đầu nếu như số ca nhiễm giảm xuống. Hiện ngành giao thông và du lịch Hàn Quốc đều đặt kỳ vọng lớn đối với làn sóng du khách quay trở lại. Thủ tướng Hàn Quốc Han Duck-soo cho biết Seoul đang cân nhắc bãi bỏ hạn chế về cấp thị thực ngắn hạn đối với hành khách đi từ Trung Quốc. Việc này có thể diễn ra trước cuối tháng 2 nếu như tình hình dịch ở Trung Quốc được kiểm soát tốt, hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc đưa tin. Các công đoàn ở Pháp lại xuống đường hôm 31 tháng 1, đánh dấu ngày thứ hai liên tiếp diễn ra đình công trên toàn quốc, phản đối kế hoạch cải cách lương hưu của chính phủ. Tại thành phố miền Tây Saint-Nazaire, hàng ngàn người biểu tình mặc áo vest vàng cùng nhau tuần hành với những tấm bìa cắt tông ghi khẩu hiệu phản đối kế hoạch của chính phủ, đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu từ 62 lên 64, đồng thời lùi lại độ tuổi đủ điều kiện hưởng 100% lương hưu. Một tài xế xe buýt cho biết, chúng tôi không thể lái xe cho đến lúc 64 tuổi. Đơn giản là không thể. Có những ngành nghề gặp điều kiện khó khăn và chính phủ không thể yêu cầu họ làm việc tới 64 tuổi. Cuộc đình công ngày 31 tháng 1 làm gián đoạn hệ thống sản xuất điện, hệ thống giao thông công cộng và lớp học ở khắp nước Pháp. Chỉ 1/3 tuyến tàu tốc độ cao TGV còn hoạt động. Với hệ thống tàu hỏa địa phương, mọi thứ còn tệ hơn. Hệ thống tàu điện ngầm Paris cũng bị gián đoạn nghiêm trọng. Một số nhà ga bình thường vốn đông nghẹt nay hoang vắng kỳ lạ. Một người di chuyển xa ở Paris cho biết, chính phủ đúng là phải phiền lòng khi các công đoàn muốn thay đổi điều này điều kia, nhưng hành khách thì không nên bị ảnh hưởng. Tình hình đã đi đến mức này, tôi không thể ủng hộ phong trào phản đối, nó gây ra quá nhiều bất tiện. Trong khi đó, theo Reuters, các cuộc khảo sát cho thấy đa số người Pháp vốn đã giận dữ về chi phí sinh hoạt leo thang do lạm phát cao, bày tỏ phản đối cải cách lương hưu. Tuy vậy, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron ngày 30 tháng 1 tỏ ra kiên quyết về kế hoạch của mình, nói rằng cải cách là không thể tránh khỏi để đảm bảo khả năng tồn tại của hệ thống lương hưu. Theo ước tính của Bộ Lao động Pháp, các biện pháp mới sẽ đem lại nguồn thu thêm 17,7 tỷ euro. Trong khi đó, hàng vạn người Pháp dự kiến sẽ tiếp tục xuống đường biểu tình. Một cư dân Paris ngày 30 tháng 1 cho biết, tôi sợ rằng đêm nay sẽ rất dài, nhưng tôi thông cảm với các công đoàn. Nếu đây là cách duy nhất để được lắng nghe và thấu hiểu, thì đành chịu thôi. Theo Kyodo News, Tổ chức Y tế Thế giới WHO hôm 30 tháng 1 tuyên bố rằng đại dịch COVID-19 vẫn là một trường hợp khẩn cấp về sức khỏe toàn cầu. Ủy ban khẩn cấp về quy định y tế quốc tế của WHO đã thảo luận về đại dịch vào thứ Sáu tuần trước tại cuộc họp lần thứ 14 về COVID-19. Theo đó, nhóm chuyên gia y tế thống nhất xem đại dịch COVID-19 vẫn đang ở trong tình trạng y tế công cộng khẩn cấp, gây quan ngại trên toàn cầu. Người đứng đầu WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus đồng tình rằng nên tiếp tục tuyên bố tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng gây quan ngại quốc tế về dịch bệnh. Tuy nhiên, ông cho biết đại dịch đang ở giai đoạn chuyển tiếp và bày tỏ hy vọng thế giới sẽ thoát khỏi tình trạng khẩn cấp trong năm nay. Quyết định duy trì mức cảnh báo nhất về đại dịch COVID-19 do WHO đưa ra trong bối cảnh các chuyên gia y tế bày tỏ lo ngại về số ca tử vong vẫn ở mức cao, mức độ tiêm chủng chưa đầy đủ ở các nước có thu nhập thấp và trung bình, cũng như các nhóm có nguy cơ cao nhất trên toàn thế giới, và các nguy cơ liên quan đến các biến thể mới. Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật của WHO về COVID-19, trong một cuộc phỏng vấn gần đây với Kyodo News cho biết, đường cong trong biểu đồ tử vong trên thực tế vẫn đang tăng lên, ngay cả khi không tính đến dữ liệu báo cáo từ Trung Quốc. Và đó là những gì chúng tôi quan tâm hiện nay, cô Kerkhove nói. Theo WHO, số ca tử vong bắt đầu tăng trở lại vào tháng 12 năm ngoái, khi Trung Quốc, nước đông dân nhất thế giới, đối mặt với làn sóng lây nhiễm lớn chưa từng thấy sau khi nới lỏng các biện pháp phòng dịch và mở cửa trở lại. Cụ thể, gần 40.000 ca tử vong đã được ghi nhận vào tuần trước, với một nửa trong số đó là các báo cáo từ Trung Quốc. WHO đã nhiều lần kêu gọi Trung Quốc chia sẻ dữ liệu chi tiết hơn, bao gồm các trường hợp tử vong và nhập viện cũng như trình tự gen. Số ca tử vong do COVID-19 ở Trung Quốc đang tăng lên, nhưng chúng tôi vẫn cần số liệu chi tiết hơn, cô Van Kerkhove nói. Theo Cơ quan Y tế của Liên Hợp Quốc, Bắc Kinh vốn chỉ ghi nhận những ca tử vong do COVID-19 nếu bệnh nhân có các triệu chứng về suy hô hấp, và đánh giá này theo WHO là quá hẹp. Ông Tedros trong một cuộc họp báo gần đây cho rằng loại virus này đã và sẽ tiếp tục khiến chúng ta ngạc nhiên, và nó sẽ tiếp tục gây ra các trường hợp tử vong nếu vaccine và thuốc chống virus không được chia sẻ với những người cần chúng và thông tin sai lệch không được xử lý. Chỉ định khẩn cấp là mức cảnh báo cao nhất của WHO liên quan đến dịch bệnh bùng phát. Nhưng mỗi quốc gia có trách nhiệm thực hiện các bước thích hợp
để quản lý khủng hoảng sức khỏe, người đứng đầu WHO nhấn mạnh. Nền kinh tế đang gặp khó khăn của Haiti lại hứng đòn sau vụ 7 sĩ quan cảnh sát thiệt mạng trong vụ đối đầu với băng đảng hồi tuần trước. Làn sóng bạo lực có nguy cơ đẩy nhiều người dân Haiti lún sâu hơn vào tình cảnh đói nghèo, theo Reuters. Tại thủ đô Port-au-Prince, một người bán bánh mì than rằng anh phải tăng giá bán vì nguyên liệu leo thang, trong khi thu nhập ngày càng nhỏ giọt. Ai nấy đều lo ngại về nguy cơ các băng đảng tấn công tràn lan trên đường phố. Một cư dân khác cho biết Port-au-Prince đang bị bao vây bởi các băng đảng tội phạm. Việc này làm gián đoạn hàng hóa chuyển tới thủ đô, khiến mọi thứ càng trở nên đắt đỏ hơn. Sự tuyệt vọng đã gia tăng ở Haiti trong bối cảnh khủng hoảng chính trị và bạo lực sau khi nhiều cảnh sát tử vong trong lúc làm việc. Một cuộc biểu tình giận dữ của các nhân viên an ninh đã kéo tới dinh thự của Thủ tướng lâm thời Ariel Henry. Nhóm nhân quyền Haiti RNDDH cho biết có 78 sĩ quan cảnh sát đã bị sát hại kể từ khi ông Henry lên nắm quyền vào tháng 7 năm 2021, tức trung bình 5 người qua đời mỗi tháng. Trong khi đó, Liên Hợp Quốc đang thảo luận về việc cử một lực lượng nước ngoài đến Haiti để đối phó với các nhóm tội phạm, cho rằng chính quyền Haiti đã bất lực về việc này. Ngoài ra, vào tuần trước, ban điều hành của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã phê duyệt 105 triệu đô la Mỹ để giúp Haiti giải quyết tình trạng mất an ninh lương thực trầm trọng. Quốc gia vùng Caribe này đang phải đối mặt với tình trạng thiếu lương thực trên diện rộng. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.